Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ cầm 50.000 đi mua đồ ăn vặt, xem mua được những gì. Mọi người có thể thấy ở đây có khá nhiều đồ ăn như kem, bánh, mỗi tội giá khá là đắt. Như các bạn thấy, ở đây toàn món ăn rất là đắt, toàn trên 10.000. Nên là với 50.000 các bạn sẽ mua được rất ít đồ ăn. Đi một hồi mình đã tìm được một món ăn rất là ngon và rẻ, đó chính là chân gà. Mời đẹp. Oh my god! Wow! Tuyệt vời luôn. Wow, sướng thế. Món ăn này rất là ngon, mọi người hãy cùng thưởng thức trải nghiệm món ăn này nhé.